Vâng, xin thưa các bạn, Thanh Long Vlog đang đứng đồi gọi là đồi Tâm Linh của khu du lịch sinh thái Ánh Dương tại Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Đường đi Buôn Súp, E Súp và cách thành phố Buôn Ma Thuột khoảng trên 40 km nha các bạn. Mình đang đứng tại 18 vị vua Hùng Vương. Xin lỗi các bạn, đến lúc bây giờ là mới có 9 giờ 15 thôi các bạn, mà trời nắng như đổ lửa. Xin lỗi các bạn, mồ hôi mình bây giờ nó túa ra như tắm. Bây giờ mình xin cả vị vua cha và 18 vị vua Hùng đây các bạn, mình xin đọc lược sử lại cái lịch sử của 18 vị vua Hùng Vương thời bấy giờ nha các bạn. Xin mời các bạn tiếp tục. Vâng, xin thưa các bạn, Thanh Long Vlog đang làm tiếp tục cái clip là 18 đời vua Hùng Vương nha các bạn. Đây là những cái dấu tích của 18 vị vua. Thì ông này đã bị ngã xuống đây các bạn. Bây giờ mình xin đọc lại cái vua Hùng có thật không. Trước giờ chúng ta đều có những hiểu biết nhất định về thời đại của vua Hùng, nhưng vì mặc định đó là những câu chuyện hoang đường do người đời sau dựng lên để giải thích hoặc hiện tượng tự nhiên hoặc là có sự tích điển cố, và không nhận biết được rằng phía đằng sau là một thế giới rất hệ thống huyền ảo và chi tiết. Vâng, xin thưa các bạn, đây là 18 vị vua nha các bạn. Ta không muốn các con tập chơi trong những ngày dỗ của ta, không hiểu gì về nó và vua Hùng. Thời đại Văn Lang có thật không? Câu hỏi đầu tiên xuất hiện khi tìm hiểu về các vị vua Hùng, đó chính là thời đại Văn Lang có thật không? Trước hết chúng ta có thời điểm hiện tại và khẳng định Văn Lang là một giai thoại có thật trong lịch sử Việt Nam. Tuy nhiên, những chi tiết về thời đại này có thật tới mức nào thì chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu sự thật. Chính các bạn có thể tự chọn cho những câu chuyện thú vị nhất. Rất khó có thể đưa ra những thông tin số liệu dẫn chứng chính xác và thuyết phục về thời đại Văn Lang cũng như các vị vua Hùng. Vâng, xin thưa các bạn, đây là những cái vị vua, những cái chân giao chỉ nha các bạn. Đây là những cái bàn chân giao chỉ của tất cả là 16 vị vua là đi chân không. Còn 2 vị vua là có mang hài nha các bạn. Như hai vị vua kề ông vua cha này là có chiếc hài này các bạn, có mang đôi hài, bên kia có mang đôi hài và có quần áo là hình như quan văn hay sao, không có là gươm này nha các bạn, không có gươm giáo. Nhưng phía bên này là những cái vị vua trước này là có gươm giáo. Ví dụ như đây các bạn, có gươm giáo, nhưng mà vị vua đó là không có gươm giáo. Cái vị vua văn là đứng gần vua cha là không có gươm giáo. Mà trên trước hết là cho tới thời điểm này hiện tại không thể khẳng định Văn Lang là một giai thoại có thật trong lịch sử Việt Nam. Tuy nhiên những chi tiết về thời đại này có mức nào chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu về chính xác về các thế sự, tự lựa chọn cho những câu chuyện thú vị nhất. Rất khó đưa ra những thông tin số liệu dẫn chứng chính xác và thuyết phục về thời đại Văn Lang cũng như các vua Hùng. Đây là của cái thông tin của Google nha các bạn. Thứ nhất là vào trước vì kỳ thực trước 1000 năm Bắc thuộc, dân tộc ta đã ký tự riêng hay là vẫn không có một ẩn số. Những công trình nghiên cứu chưa có kết quả được ghi nhận rộng rãi. Không có chữ viết đồng nghĩa với việc không có sách vở ghi chép lại lịch sử. Vâng, thưa vua cha, cho con đứng lên con đọc cái tiểu sử của 18 vị vua nha vua cha. Con cũng mới tìm hiểu đây. Xin thưa tất cả các bạn ủng hộ mình để Thanh Long Vlog làm hết cái clip này và tìm hiểu lịch sử nhân chứng của 4.000 năm văn hiến của người Việt Nam ta. Thứ hai, chính sách đồng hóa của người Hán cực kỳ mạnh bạo, đặc biệt là giai đoạn năm 43 sau khi Mã Viện đánh bại được quân đội của Hai Bà Trưng. Thế kỷ thứ 15, khi nhà Minh xâm lược nước ta, mọi dấu tích văn hóa bản địa đều được chúng tìm cách tiêu hủy. Đồng thời chính sách tuyên truyền nho giáo đẩy mạnh vai trò của sử Hán
Tất cả những dấu tích còn lại không nhiều, những câu chuyện truyền miệng và có nhiều dị bản và đa phần mang màu sắc huyền thoại, khiến cho việc khẳng định sự hiện diện của một nhà nước Văn Lang vua Hùng không hề dễ dàng. Đúng rồi, một cái truyền thuyết có mấy ngàn năm thì không phải dễ để mà tìm hiểu cho nó chính đáng các bạn. Cuốn lịch sử Việt Nam ra đời nhất là vào thời đại thấy là Đại Việt Lược Sử, hay còn gọi là Việt Sử Lược, được một tác giả thời Trần viết bằng chữ Hán vào năm 1372. Có chép đồng thời Trang Vương nhà Chu năm 692 và 682 trước công nguyên. Ở bộ Gia Ninh nay là Phú Thọ, có người lạ dùng ảo thuật áp chế được các bộ lạc, tự xưng là Hùng Vương. Đó là Văn Lang, đặt hiệu nước ta là Văn Lang, phong tộc hoàng hậu nhất chất phát. Chính sự dung lối kết nút truyền được 18 đời về gọi là Hùng Vương. Cuốn lược sử được dù cho là lâu đời nhất cũng là cách thời đại vua Hùng một thiên niên kỷ. Thật sự quá khó khăn để xác định thật giả trong những trường hợp như thế này. Những bộ sử Trung Hoa cho chúng ta cái nhìn rõ về phần khách quan và ghi lại đáng tin hơn. Bộ Việt Nam Chí của Thẩm Hồi Viễn Trung Quốc năm 453 và 456 có chép giao chỉ rất màu mỡ, ngày xưa có quân trưởng gọi là Hùng Vương giúp việc cho Hùng Hầu. Về việc Thục Vương đem 3 vạn quân tiêu diệt Hùng Vương. Đây là vua cha, đức vua cha đây các bạn. Đây là cái uy nghiêm là áo quần có hoa văn nha các bạn. Xin vua cho con ghi lại, đây là có hoa văn. Cái hoa văn ngồi là không có bệ rồng nha các bạn. Nhưng có một cái ghế, đây là cái ghế cũng như giá bệ rồng. Đây là áo vua cũng có cái khắc chạm khắc nha các bạn. Trên áo trên này là có một cái mặt trời. Ở trên cái mũ của vua là có mặt trời. Xin cha cho con ghi lại có mặt trời. Và chân là có hài nha các bạn. Chân đây là có hài đây. Đâu mình nói đây, chân đây có hài đây, 2 cái đôi hài. Và 2 cái vị quan văn gần cận thần nhất của vua là có hài. Còn những cái vị mà vua kế cận là không có hài nha các bạn. Có gươm giáo mát mà không có hài. Đây là những cái váy, cái khố ngày ấy các bạn. Là ở trần hết, tất cả là ở trần hết, chỉ có 2 ông cận thần là được áo mão nha, được áo mão nha các bạn. Ở bên đây cũng có mão nhưng mà chỉ có khố thôi chứ không có mang giày và cũng không có áo rõ ràng, không có áo. Cùng với lúc đó là tài liệu văn học dân gian, thông tin về khảo cổ địa lý lịch sử và những phát hiện, chúng ta có thể khẳng định một thời đại Văn Lang là có thật. Các vua Hùng là ai? Người Việt ta vẫn luôn tự hào nồi giống rồng tiên con lạc cháu hồng. Lấy mùng 10 tháng 3 âm lịch là ngày giỗ tổ chung của toàn dân tộc. Tuy nhiên, mặc dù những dữ kiện trên có thể tạm khẳng định và tồn tại Văn Lang là câu hỏi về các danh tính của vua Hùng thì dường như sẽ mãi mãi không tìm ra được câu trả lời thỏa đáng. Đúng rồi, nó cũng phải là cả mấy ngàn năm rồi, nó cũng làm sao thất bản rồi các bạn. Không có thể là đính chính lại rõ ràng nó như vậy. Vì không thể khẳng định được. Vấn đề ở đây chỉ còn lại là các bạn có tin hay không, hay là đúng hơn là các bạn muốn tin mình là con rồng cháu tiên hay không mà thôi. Nếu bạn đã từng tự cười khi sách lịch sử hồi phổ thông chép lại rằng Đại Hùng Vương kéo dài hơn 2.000 năm nhưng chỉ có 18 đời, còn lại cũng đã tìm được đúng địa chỉ. Theo một nguồn gốc Ngọc Phả Giai Thoại kéo dài 2.622 năm. Nếu chia ra tới 18 đời thì trung bình mỗi đời vua có là 145 năm. Tuổi thọ mỗi vị tầm 200 đến 300 tuổi. Trong đó có thể kể đến những số nhân vật nổi bật như Lạc Long Quân, tức Hùng Hiền Vương, có thời gian trị vì rất dài là đến 400 năm. Tuổi thọ của ngài là 506. Hay Hùng Chiêu Vương
chính là chàng hoàng tử Lan Liêu có sự trách bánh chưng bánh dày. Chúng ta biết là vị vua có tuổi thọ cao nhất là 692 tuổi, có 60 vợ và 23 con trai và 36 con gái. Đối với thời đại mà theo tính toán tuổi thọ của Việt Nam chỉ khoảng có 220 đến 30 thì con số quả là thật quá hoang đường. Vâng, xin thưa các bạn, đây là cái vị vua cha đứng sau nha các bạn. Nó hơi khó đi lắm, chứ nếu mà tại vì đứng dít quá đi các bạn, ai mà chuyến từ đâu về đây. Chắc trước đây nó cũng có, đây có một cái đình gì đây mà bị cháy đây các bạn, thành ra là giờ họ mới quy tụ khiêng về đây. Đây là cái dấu tích khiêng về, chứ không phải là cái dấu tích mà họ những ông vua này ông đã chết ngự và ông đã đứng với cái vị trí đúng như ông nha các bạn. Đây là vì quá hoang đường nên những cái giả thuyết được đặt ra là có con số 18, phải là 18 vị vua và 18 ngành vua. Mỗi ngành gồm trên dưới chục vị, tổng cộng là 108 đời vua. Nếu như vậy thì thời gian vị vua của một vị vua là 15 năm. Không như thế này thì có vẻ đáng tin hơn, nhưng câu chuyện không dừng lại ở đó. Thực tế vào việc xác định thời đại Hùng Vương kéo dài đến 2.000 năm chỉ truyền thuyết. Theo những bằng chứng khảo cổ học tìm thấy thì sớm nhất thời đại Hùng Vương, các nhà Văn Lang chỉ được tìm thấy vào thế kỷ 12 trước công nguyên, rất trùng khớp với câu chuyện sứ thần Việt thường thị sang cống nạp cho Trang Vương của nhà Chu lịch sử Trung Quốc. Nếu lấy lại làm thời điểm bắt đầu của 18 đời Hùng Vương thì mỗi vị cai trị khoảng 20 năm, như thế dường như là đáng tin cậy nhất, hợp lý nhất và khoa học nhất. Vâng, xin thưa các bạn, đó là những cái tình tiết tiểu sử của 18 vị vua mà của trước công nguyên nha các bạn. Nhưng không hề, đó là có một cái dịch thuật nào đây đã ra thì mình xin đặt trên Google, chứ mình không có nắm rõ nha các bạn. Con số 18 vốn không hề đáng tin cậy khi các nước Á Đông số 9 và các bội số của nó như số 18 đều không biểu tượng của may mắn và phát đạt. Tạm chấp nhận là vị vua Hùng có 18 đời, nhưng trong truyền thuyết câu hỏi tiếp theo sẽ là những ai? Trong khuôn khổ và bài viết này, nhóm sẽ ra sự thông tin của Ngọc Phá Hùng Vương thời Trần Lạc dẫn chứng. Trong đó 18 đời Hùng Vương được tính từ Kinh Dương Vương, Mặc Dù Hùng Long Vương, con trai của Lạc Long Quân. Hùng Vương thứ 3 mới là vị vua đầu tiên nghĩ ra danh xưng này, sau đó truy tôn bố là ông nội là quốc tổ. Theo nhiều nguồn tin khác nhau, danh tích 18 đời vua bao gồm Kinh Dương Vương Húy Tộc, Hùng Hiền Vương Lạc Long Quân, Húy Sùng Lãm. Xin thưa các cụ, tôi xin đọc các tên các cụ cũng bỏ qua thứ lỗi để tôi dựng lại những cái hiện trường của những cái cuộc sống của ngài trong mấy ngàn năm văn hiến mà lịch sử Việt Nam, văn hóa Việt Nam đang mai một, và chúng tôi đang hiện trạng và lấy lại những gì hình ảnh của các vị vua trong 18 đời đã ghi lại cho con cháu chúng ta, cho thế hệ chúng ta cả mấy ngàn năm còn lưu giữ và còn mãi mãi lưu truyền, để chúng ta có thể tôn tạo lại những hình ảnh này, những cái bộ lạc này của người Việt Nam ta tuy lúc thời bấy giờ nó được hòn đào lại. Vâng, xin đọc là thứ 3 là Hùng Long Vương, Hùng Diệt Vương, Hùng Hy Vương, Hùng Hy Vương hai tên. Hùng Chiêu Vương là Lan Liêu, Hùng Vĩ Vương, Hùng Định Vương, Hùng Hy Vương, Hùng Trịnh Vương, Hùng Vũ Vương, Hùng Việt Vương, Hùng Anh Vương, Hùng Triệu Vương, Hùng Tạo Vương, Hùng Nghi Vương và Hùng Vệ Vương. Tất cả con số 18 không dẫn chứng chính xác, nên theo 18 tên kể trên không có kiểm chứng cả. Hơn nữa, nếu thời Triệu Đà trước nước ta thật sự có tiếp biến văn hóa mạnh mẽ với chữ Hán, và nhiều khả năng đây là một trong những cái tên của người sau sáng lập, củng cố niềm tin dân chúng vào chuyện rồng tiên, cũng như rất nhiều dị bản khác nhau về tên hiệu của vua Hùng Vương. Cả những chữ Hùng xếp theo diện tình nghi và
bị hán hóa. Nhiều giả thuyết cho rằng ban đầu có thể là âm cung trong tiếng Mường chỉ người con trưởng ngành hoa, âm là khun. Trong ngữ hệ môn Khmer và người Thái có nghĩa là người cầm đầu, tù trưởng, quý tộc. Những âm này sau khi các nhà sử học Nho gia đã lấy Hùng Vương theo tiếng Hán ghi lại danh xưng này. Còn tất cả thưa các bạn, rất nhiều cái tình tiết ly kỳ mà có nhiều đời đã ghép lại nha các bạn, không phải là một đời đâu. Đến đây thì câu hỏi Hùng Vương có thật hay không mình không còn quan trọng, và câu chuyện này vốn dĩ đã đủ hay ho. Blog. Vâng, xin thưa các bạn, đó là những cái lược sử mình cũng xin nói sơ thôi nha các bạn. Tại sao? Tại vì bây giờ nói nó ý nghĩa và cho nó chi tiết thì rất nhiều cái chi tiết để mà nói. Thì thôi bây giờ Thanh Long Vlog cũng xin tất cả các thế hệ sau này coi lại cái lịch sử vua Hùng Vương, 18 đời vua Hùng Vương của nước ta. Thì xin mình xin ghi lại những cái dấu ấn lịch sử của vua Hùng Vương của chúng ta. Thì đây là những cái bệ mà ở đâu người ta họ khiêng về đây, chứ không phải là họ quy tụ, họ xây ra cố định ở đây nha các bạn. Họ khiêng về cái dấu này là ở dưới này nó bị trống các bạn. Ở đâu họ đập họ khiêng về đây. Thì xin thưa các bạn là có dấu tàn tích của cái sự cháy các bạn. Đây các bạn, đây là những cái cây đà 10-20 nha các bạn, những cây đà 10-20. Đây là cũng cây đà 10-20 nha các bạn. Đây là cái sự đục của cái ngày xưa đó. Cái ngày đó mà cái dấu đục này là chỉ cái thời mà có ngàn năm rồi các bạn. Cái nhà mà gọi là đình làng miễu đó là tại sao cái này họ không lấy cái của đình của làng của miễu, là nếu cái người sống mà lấy cái này về làm nhà làm cửa thì cuộc sống nó không có phát triển được đâu nha các bạn. Thì đây là những cái cây mà người ta họ đốt nó vẫn còn đây các bạn. Đây là cũng cây 10-20, cái kèo, cái tinh, cái xuyên, cái tính gì đó. Đây là tất cả những cái tàn tích mà nó bị cháy ở đây nha các bạn. Bị cháy ở đây mà tại sao cái chỗ này là không có là hồi xưa là nó không có cái tượng cái nền này các bạn. Cái nền đây là cái tàn tích của cái mới xây đây, mới xây đá 46 của mình đây. Đây là mới xây các bạn, mới xây đá 46 rồi hình như họ xây cái này họ mới kéo những cái tượng này lên. Và hồi xưa cái chỗ này là một cái đình trước đây cả ngàn năm gì đó là mới có những cái tượng đó. Đây là cái cửa các bạn, cái cửa bằng pha của cái thời đó các bạn ơi. Đây xin thưa các bạn, đây là những cái cánh cửa bằng pha của cái thời đó mà nó bị cháy nha các bạn. Thì bây giờ vẫn còn cái tàn tích ở đây. Thì thôi bây giờ mình xin tất cả các bạn, đây là những cái tàn tích còn lại. Ở sâu này là không biết họ đào một cái hầm gì ở sâu đây không các bạn. Bây giờ nói cho mình cũng mua đi tìm văn hóa dân gian ở lịch sử Việt Nam. Thì tất cả những cái văn hóa dân gian nói là nó đã có ngàn năm rồi, mấy ngàn năm tân hiến. Thì không thể nào mà mình đi một lần mình làm một cái clip mà mình hiểu được hết các bạn. Thì mong các bạn hãy truy cập vào Google tìm lại những dấu vết lịch sử xưa của ông cha ta, của người 4.000 năm tân hiến đã để lại cái tàn tích cho chúng ta đến bây giờ. Chúng ta hãy tôn trọng và tìm lại những cái dấu ấn lịch sử đó. Đây là cái cây 10-20 nha các bạn. Họ cái tượng này là họ nó thấp cái chỗ này họ mới lấy cây để họ xeo lên, đó là họ kê cho nó bằng cái tượng của đức vua cha nha các bạn. Thôi giờ Thanh Long Vlog cũng xin thân chào các bạn và chúc tất cả các bạn hạnh phúc sức khỏe. Mình lên mình cũng khấn mấy lạy của vua cha và 18 người con nha các bạn. Xin vua cha hãy ban ân lành cho bá gia trăm họ con người Việt Nam của chúng ta. Và vua cha đã đi trước và để lại một cái hậu duệ của một cái tập tộc người Việt Nam của chúng tôi, nhưng mà tôi bị quên lãng, các con cháu, con rồng cháu lạc bị quên lãng, nó bị mai một vì đô mình, vì con người Việt Nam mình đô hộ quá nhiều cái thời kỳ của những cái nước đã qua xâm chiếm Việt Nam của chúng ta là mai một, và họ muốn là xóa đi những cái tàn tích, những cái ký sử, những cái lịch sử đó để cho họ bỏ cái truyền thuyết tập tục của người Việt Nam của chúng ta.
có một cái dòng thời gian quá ư là rõ ràng, quá ư là con rồng cháu lạc. Vậy thôi xin Thanh Long Vlog xin thân chào các bạn. Bây giờ tất cả các bạn và Thanh Long Vlog là xin chào vị vua cha 18 đời Hùng Vương, và đây là tất cả các con của ngài trong 18 vị vua Hùng. Xin thân chào các bạn, chúc các bạn sức khỏe hạnh phúc và gặp nhiều thành công trong cuộc sống. Xin